nay mình sẽ unbox một cái set good mà mình mới nhận được vừa ban nãy luôn. Mới nhận được và là mình vào unbox liền luôn á. Thì bây giờ mình sẽ mở ra liền luôn nha. Thì đây là một cuốn photobook cũng rất là lâu rồi. Ý là cuốn photobook này là cũ lắm luôn rồi á. Nhưng mà của một master chụp hình rất là đỉnh luôn. Đó là Snowbiz. Thì mình đã bỏ lỡ cuốn này từ năm ngoái rồi. Và mình thấy Subay mở order cái cuốn photobook này mới gần đây luôn nè các bạn. Hình như vẫn còn order được á. Thì đây là em nó. Mình sẽ mở siêu ra luôn nha. Thì đáng lẽ là cái photobook này bao gồm những cái set good khác nữa, nhưng mà cái set đó khá là lâu rồi nên master đã không mở lại mà chỉ mở có một photobook với lại một poster thôi. Tại vì poster nó nằm ở trong đây luôn rồi nên là chỉ có order được cuốn photobook này thôi. Đây. Một cuốn photobook với lại một poster. Mình sẽ mở poster ra trước nha. Wow. Đây là poster A2 nha các bạn. Đây là hồi print day à. Mình wow, rất là rõ luôn á. Đây giống như là lại giấy bình thường đó các bạn. Ôi, chụp siêu rõ luôn. Thấy sẹo của con cút luôn nè. Wow. Đây, mình sẽ mở cuốn quan trọng nhất, photobook. Hình như đây là cuốn photobook đầu tiên của chị Snowbiz luôn á. Đây là trong cuốn. Who are you? What is you? Snowbiz. Bên đây là Ariel Snow that is not true. Bên đây là Still has trust issue. Snowbiz trust issue. Still has trust issue. Bây giờ mình sẽ mở ra nha. Wow. Icon stack. Đây là hình bánh lúc nhỏ. Ôi cười xinh quá à. Mình thì được biết chị này thì đi theo trong Cúc từ hồi debut luôn á. Chị này nổi tiếng là chụp hình rất đỉnh. Ôi xinh quá à. Nè Trung Quốc tóc sáng. Không dễ thương bằng Trung Quốc tóc màu tối tóc đen. Rồi Trung Quốc tóc đen là cực phẩm rồi. Timberland. Trời đó ổng khoái đôi này nhất luôn á. Ôi xinh à. Thì chị này là
master có nhiều người follow nhất ở trên Twitter luôn. Hình như bây giờ là gần 2 triệu rồi, gần sắp 2 triệu rồi. Nhưng mà mình thấy dạo gần đây thì chị ấy không có đi chụp trong cúc, mà mình cũng không biết sao nữa. Hình như là red hay cái gì á, tan red, nên là mình không có thấy ảnh chụp ở concert kỳ này. Ôi xinh. Siêu ham ăn. Trời ơi. Hồi đớp nè. Trai quá à. Đây là hồi fan size mình nghĩ là run hả? Run đúng không? Run. Wow, Bunny. Trời ơi. Bunny. Butterfly nè. Trời ơi xinh lắm luôn á. Ảnh chụp cũng rõ nữa. Đây là tấm ảnh đầu tiên trong Cúc đeo kính tròn á, ở trong fan size á. Hồi đó tấm ảnh này hot lắm luôn. Trời ơi, Andrew thiên thần. Đây nè, trời ơi, hoàng tử. Xinh quá à. Trời ơi, nãy giờ nói từ xinh biết bao nhiêu lần. Rin đây. Rin đây nè. Hết tư. Đây là concert The Win Tour nè. Concert The Win Tour. Oh my god. Trời ơi, phía sau mờ nhạc luôn. Chị này edit công nhận chữ thiệt. Edit ảnh á. Ôi, không thấy phía sau luôn nè. Chị thấy nổi bật, chị thấy Cúc thôi. Edit đỉnh. Đây, tấm này cũng vậy luôn, tại sao không thấy gì luôn. NO nè. NO. Trời ơi, góc nghiêng. Tỷ lệ Quá chuẩn. Trời ơi, hồi đợt 2013 nè. The Red Flag. The Red Flag. Tóc đen nè, cực phẩm luôn á. Mình chỉ thích trong Cúc những tóc đen thôi.
Mắt của tôi. Trời ơi, khóc rồi. Trời ơi. Nãy giờ cảm thấy bao nhiêu là trời ơi, skills. Ổng mặc đồ bộ này ra sân bay. Sân bay nè. Trời má, không ngờ mình đăng lên Facebook mà nó đăng review á, lúc mà Master đăng review lên Facebook. Trời ơi, toàn là những người xe nhiều quá trời luôn. Nó rất là dễ thương. Espila Vinh. Oh my god. Này Trung Quốc hát với Giai Anti nè. Hát bài gì á? Ít hả? Mình không nhớ. Wow. Run. Chị này có vẻ xếp ảnh ngộ ha. Đây là The Fire, còn hình như mình thấy xếp ảnh hơi bị ngộ. Oh my god, nhìn đây. Sexy. Tim tôi. Oh, cái này mà mới chết nè. Trời ơi, Cúc ơi. Ôi, sao mắt tôi có thể chụp những tấm ảnh này được chứ? Tấm ảnh này nghe nè. Sao càng ngày càng về cuối tim tôi đập mạnh. Đó, oh my god. Hết rồi. Oh, chốt cái tấm ảnh cuối cùng bằng cơ bụng 6 múi của em. Còn ảnh trắng đen nữa chứ mới ác. Vậy là mình unbox xong. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem video của mình. Bye bye.